Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem một cái sự thay đổi rất lớn liên quan đến meta của trò chơi game và liên quan đến việc chúng ta lựa chọn các sĩ quan để chúng ta chơi ở trong trò chơi game này. Rồi, không để các bạn đợi lâu nữa thì chúng ta hãy cùng xem phần tiếp theo của nó là cái gì nhá. Nhưng đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel. Còn bây giờ thì let's go. Rồi, thay đổi mới nhất tính đến thời điểm hiện tại mà có lẽ là các bạn cũng sẽ dễ dàng nhận ra, đó chính là việc xuất hiện một cái sĩ quan của quầy rượu, đó chính là cô làng mắt mèo này. Thế thì trong thời gian sắp tới thì các bạn cũng sẽ có được một cái sự thay đổi tiếp theo liên quan đến nữ sĩ quan ở trong quầy rượu này. Đó chính là bộ trang bị dành riêng cho cô nàng đó. Chính là cái trang bị này. Rồi, đây chính là cái nội dung chính của video clip mà mình muốn cho các bạn xem. Và mình sẽ chia sẻ một vài cái cảm nhận của mình về bộ trang bị này, để chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận sâu hơn về tương lai của trò chơi game sắp tới nhé. Thì đây là một cái trang bị mà các bạn sẽ lấy được nó ở trong cái sự kiện là Secure Cage. Nó giống như là một cái quầy đặc biệt dành cho trang bị của các sĩ quan, tương tự như quầy rượu của các sĩ quan đấy. Thì bây giờ nó cung cấp cho chúng ta một cái cơ chế độc quyền để có thể tìm được các trang bị ở cấp bậc cao hơn, chất lượng tốt hơn, nhưng dĩ nhiên chúng ta cũng sẽ tốn kém hơn. Đó. Và cái này chỉ có thể tìm kiếm được thông qua cái sự kiện là Secure Cage này, chứ không có kiếm được từ các nguồn free các bạn nha. Thế thì sự kiện Secure Cage đó là cái gì thì mình sẽ cho các bạn xem đây này, chính là cái sự kiện này. Đấy, là chúng ta sẽ phải đổi các cái chìa khóa, 3 cái chìa để nhận được một cái chìa Secure Cage để mở ra cái này. Đúng như những gì mình đã nói. Thế thì trước đây chúng ta mới chỉ có được một cái vật phẩm là cái găng tay này. Thì bây giờ chúng ta có thêm một cái vật phẩm là cái máy vi tính. Máy vi tính. Nhưng được thiết kế dưới dạng bản đồ. Thế thì ở đây có điều gì đặc biệt các bạn lưu ý này. Nhìn này. Đầu tiên là dòng tăng cường sát thương. Nhìn trông rất cơ bản là 12%, rất đơn giản. Nhưng hãy để ý đến dòng thứ hai là tăng cường tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường và tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công kỹ năng. Hai cái nhá, lên đến 12%. Cái dòng tiếp theo là độ bền và kháng. Độ bền thì 48% và kháng sát thương là 12,5%. Rồi cái dòng đặc biệt, cái thuộc tính đặc biệt này là khi các bạn có sở hữu đến level 5 là chúng ta đã kích hoạt được cái dòng thuộc tính đặc biệt này rồi. Và nâng cấp nó lên thì chúng ta sẽ có khả năng được tăng thêm các chỉ số thêm thôi. Là khi mà sĩ quan xe tăng đấy có kích hoạt được cái đòn tấn công thường mà có tỷ lệ chí mạng xuất hiện đấy thì sẽ gây ra thêm một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan cho mục tiêu với hệ số là 500. Cái lần kích hoạt thì sẽ được tính là 4 giây một lần, tức là trong vòng 8 giây chúng ta sẽ có cơ hội nhé là gây ra một cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 500 nữa. Đấy. Thế thì tại sao cái bộ cái trang bị này nó lại phù hợp với cái sĩ quan mắt mèo như mà mình vừa mới giới thiệu ở đầu video clip ấy? Thì chúng ta hãy xem lại. Đây chính là cái kỹ năng này. Có một cái kỹ năng là đây này, tăng cường kháng sát thương của cái sĩ quan của cái đơn vị xe tăng này lên 15% và tăng cường tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường và đòn tấn công kỹ năng là 15%, cộng với 12% của cái trang bị vừa rồi là chúng ta đã có 27% cái tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường nhá và đòn tấn công kỹ năng. Đấy, kinh khủng chưa các bạn?
Và đọc đến đây rồi ấy, thì có lẽ là các bạn sẽ tự hình dung được trong đầu là mình sẽ học kỹ năng như thế nào liên quan đến cô nàng mắt mèo này. Ở đây thì mình có thể khuyến nghị các bạn soi xét hai cái kỹ năng này. Đầu tiên là không, bỏ qua kỹ năng đây. Đầu tiên là cái kỹ năng này của anh chàng thợ săn sa mạc là nó sẽ giảm cái thời gian tải đạn, tức là tăng tốc độ bắn lên nhanh hơn này. Đồng thời là tăng cái tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường lên 30%, cộng với lại tỷ lệ chí mạng của bản thân nữ sĩ quan mắt mèo và tỷ lệ chí mạng của cái trang bị vừa rồi 27% nữa, nâng tổng số lên thành 57% cái tỷ lệ chí mạng các bạn ạ. Đấy nha. Còn nếu không thì các bạn có thể học cái kỹ năng này của cô nàng Phượng Hoàng Thép, nó cũng tăng cái tỷ lệ chí mạng lên 15% nữa. Đấy, dĩ nhiên là nó không bằng được cái anh chàng này, nhưng mà thôi, nếu như các bạn có Phượng Hoàng thì chúng ta bắt cặp với Phượng Hoàng cũng được. Còn trong trường hợp mà các bạn muốn dùng Phượng Hoàng Thép cộng với cái nữ sĩ quan mắt mèo như vừa rồi ấy, thì chúng ta có thể thay thế hai cái kỹ năng vừa rồi trong điều kiện là mình không có, đúng không ạ? Mình không có được cái điều kiện học tập cái kỹ năng đấy thì các bạn cũng có thể xem xét các cái kỹ năng của anh chàng kiếm ảnh này, rapier này. Đấy, cũng được cộng thêm 20% tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường. Một kỹ năng rất rẻ mà lại phù hợp được với cô nàng này, cộng với cái trang bị vừa rồi nhá. Thế thì các bạn thấy là cặp đôi này sẽ dùng cho đơn vị nào rồi chứ? Tốc độ bắn càng nhanh thì cái khả năng gây ra tình trạng chí mạng càng cao. Mà chí mạng càng cao thì ui trời ơi, bắn càng thấm các bạn ạ. Đấy, một cái cặp bài mà có lẽ là đã được định hình từ trước đấy, mà nhà phát hành đã có một cái lộ trình rất sớm để cho các bạn xây dựng được một cái bộ kỹ năng dành riêng cho một cái sĩ quan trong quầy rượu luôn. Mình thấy là khá là tuyệt vời nhá. Đấy, với cái kỹ năng thứ hai thì có lẽ nếu như được mình chọn thì mình không cần chọn cái kỹ năng của quầy rượu đi, để các bạn có thể dễ dàng lựa chọn, thì mình sẽ chọn cái kỹ năng của cô nàng Margarita này đi. Đấy, tuyệt vời. Đó, cái kỹ năng này chiến đấu thì sẽ bình thường sẽ được cộng 15% sát thương kỹ năng sĩ quan. Còn nếu mà ở ngoài chiến trường, tức là các bạn mang ra ngoài cánh đồng là tính rồi, là đã được tăng thêm hỏa lực thêm 30% nữa. Thì 30% này nó lại khá là phù hợp với cái việc tăng hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan cực kỳ cao của cô nàng mắt mèo, vừa cộng thêm với cái trang bị này. Đấy, thêm được cái này nữa, hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 500 nữa. Úi giời, lối đi nào cho nông dân đây các bạn ơi, lối đi nào cho nông dân các bạn. Đấy, đùa. Thôi mình cũng không biết phải nói gì nữa đây các bạn ạ. Thôi thì nông dân lại tìm đến nông dân để vui chơi với nhau thôi. Còn đấy là một vài cái nhận định của mình. Tương lai của nông dân sẽ đi về đâu? Cái đấy là điều đấy phụ thuộc vào tất cả các bạn. Các bạn hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận tiếp nhé. Còn bây giờ, goodbye. Đừng quên tham gia vào chương trình hội viên của Hashgame để ủng hộ mình ra thêm nhiều video clip hơn nữa nhé. Bye bye.